Chào các bạn, sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách kích hoạt tính năng báo cháy để mở cửa trên thiết bị AR716E của Sean như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ mở phần mềm 701 server, đăng nhập supervisor và mật khẩu cũng là supervisor. Sau đấy chúng ta sẽ vào để ép thiết bị. Cái này tôi chỉ nói qua thôi, bởi chắc là các bạn cũng biết. Đây tôi ID của nó là số 1, tôi tích vào 1 và modem của nó là 716EV3. Đấy. Địa chỉ IP mặc định là 192.168.1.127 và port là 1621. Đây. Tôi nhấn Yes. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ vào để kiểm tra kết nối vào mục Line số 3. Đấy, chúng ta thấy màu xanh, ổ tượng màu xanh là đã kết nối rồi. Và đây tôi add hai đồ đọc, một cái số ID bằng 1 và một ID bằng 9, nhưng tôi chỉ có kết nối với một đồ đọc thôi, cho nên là nó sẽ ID bằng 1 nó sẽ màu xanh, còn bằng ID 9 không có để kết nối nên nó sẽ màu đỏ và dấu nhân. Đấy. Tiếp theo để thiết lập kích hoạt mở cửa khi kết nối với hệ thống báo cháy, chúng ta vào mục số 7 716. Số ID của 716 là số 1 thì tôi vẫn giữ nguyên là 1. Nếu như các bạn thay đổi ID khác thì chúng ta có thể nhập số ID ở đây. Ở đây tôi có mặc định bằng 1, tôi để bằng 1. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn zip. Đấy. Nó có hiện ra một cửa sổ và có rất nhiều các cái tùy chọn ở trên này, nhưng chúng ta chỉ quan tâm đến cái tab là DI input vs relay output connection. Đấy. Cửa sổ này thì ở mục DI input nó sẽ có 4 cái đầu vào, đó là từ DI1 đến DI4. Thì chúng ta sẽ chọn là DI1. Ở phía dưới là các đầu đọc từ 1 đến 8 và ở dòng thứ hai là từ 9 đến 16, nghĩa là con 716E này nó hỗ trợ tối đa là 16 đầu đọc kết nối RS485. Chỉ những cái đầu đọc kết nối theo chuẩn RS485 thì nó mới hỗ trợ tính năng này, còn đầu đọc kết nối chuẩn quay gần thì không hỗ trợ các bạn nhé. Đấy. Ví dụ như chúng ta muốn kích hoạt cho tất cả 16 đầu đọc kết nối với 716E này đều mở cửa khi có tín hiệu báo cháy kích hoạt thì chúng ta sẽ tích vào tất cả. Ngược lại, nếu như chúng ta chỉ cho nó kích hoạt mở cửa một số cửa nhất định thì chúng ta sẽ chỉ tích những cái đồ đọc đấy thôi, còn những cái đồ đọc mà không cần chúng ta bỏ qua. Đấy, ví dụ như là vậy. Như vậy tôi chỉ tích là 8 đồ đọc thôi. Đấy. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn write để ghi những cái thiết lập vừa rồi chúng ta đã tạo. Đấy. Như vậy là chúng ta đã xong. Chỉ còn là kết nối trên phần cứng nữa thôi. Kết nối 716E với đồ đọc cũng như là với hệ thống báo cháy, là khi mà có tín hiệu báo cháy kích hoạt đến ấy, thì toàn bộ những cái cửa chúng ta vừa thiết lập nó sẽ tự động mở ra để cho chúng ta có thể thoát ra ngoài được. Vừa rồi tôi đã hướng dẫn các bạn cách kích hoạt cái tính năng báo cháy của 716E để mở tất cả các cửa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và rất mong được sự ủng hộ của các bạn. Xin chào.